Sống tốt qua ngày. Tôi chỉ thấy một đơn tuyển người nấu ăn được dán trong thang máy. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Hai vợ chúng tôi không biết nấu ăn đồ ăn ngoài đi sắp nôn rồi. Mỗi lần ngửi thấy mùi thức ăn trong khu phố là muốn nôn. Vì vậy, hãy nộp đơn xin ăn. Yêu cầu của chúng tôi không cao, một người từ trưa thứ 2 đến thứ 6. Trưa một người ăn tới 2 người dùng ăn. Hộp cơm để trước cửa nhà tôi. Chúng tôi sẽ gọi cho bạn để nhận sau khi ăn xong. Chi phí bữa ăn rẻ hơn giao hàng. Chúng tôi không kén ăn, không ăn hành tây mướp đắng và cỏ tanh. Súp nấu tại nhà. Món lạnh, cháo, bánh bao đều được. Sau bữa ăn, chúng tôi sẽ đến chỗ nấu ăn ngon nhất. Hy vọng mọi người đều có ý thức hợp tác, là một blogger ẩm thực. Mỗi lần chuyển nhà đều có đủ loại đồ dùng nhà bếp. Lần này rốt cuộc cũng không cần chuyển nhà nữa, bởi vì tôi đã lựa chọn cẩn thận trong khả năng của mình, mua hết một căn nhà nhỏ. Với một trái tim phấn khích, cuối cùng tôi đã chuyển đến ngôi nhà mới của mình. Vừa vào thang máy, tôi chỉ nhìn thấy một cái trong thang máy hơi cũ, nhưng tờ đơn tuyển người nấu ăn rất dễ thấy. Chào hàng xóm. Chúng tôi là chủ nhân của 1502, tầng 15, bởi vì vợ chúng tôi mỗi ngày công việc rất bận rộn. Không có thời gian cũng không biết nấu ăn đồ ăn ngoài nhiều năm, dạ dày cũng không tốt rồi. Chủ yếu là đồ ăn ngoài xung quanh sắp nôn rồi. Mỗi bữa ăn, ngửi thấy mùi thức ăn từ các nhà trong khu. Rất ham. Cho nên chúng tôi quyết định đến nhà hàng xóm ăn cơm. Cần là một người từ trưa thứ 2 đến thứ 6. Buổi trưa làm một phần, buổi chiều làm chỉ cần thêm 2 cái miệng thôi. Đến giờ ăn, dùng hộp cơm để trước cửa nhà tôi. Chúng tôi sẽ gọi điện sau khi ăn xong. Tôi sẽ gọi điện bảo bạn đến nhận. Về chi phí bữa ăn, mọi người đều là hàng xóm. Hy vọng mọi người có thể làm theo lương tâm của mình. Rẻ hơn giao hàng. Và chúng tôi không kén ăn. Không ăn hành tây mướp đắng và cỏ tanh. Những thứ khác như mì trộn, súp nấu tại nhà, món lạnh cháo và bánh bao đều được. Chúng tôi là những người trẻ, là trụ cột của đất nước. Nấu ăn cho chúng tôi cũng không thua lỗ. Sau này đến giờ ăn, chúng ta sẽ đến chỗ nấu nướng ngon nhất gõ cửa. Hy vọng mọi người có ý thức hợp tác đưa cơm cho chúng tôi. Tôi đã xem xong toàn bộ đơn vô liêm sỉ. Và trong lòng cảm thán của Nhiên là thành phố lớn. Loại người nào cũng có, và nó ở ngay trước mặt tôi. Trong lòng nghĩ không nên gây chuyện. Miễn là họ không gây rối với tôi, vậy thì tôi coi như không biết gì cả. Nhiều một chuyện không bằng ít một chuyện. Trong lòng nghĩ như vậy. Thang máy đến rồi, tôi mang nồi và chảo ra khỏi thang máy. Vừa vặn gặp được cặp đôi kỳ lạ 1502. Hai người mặc bình thường, trông không giống bệnh thần kinh. Nghĩ về đơn vừa rồi trong thang máy, tôi không có ấn tượng tốt về hai người. Không chào hỏi, trực tiếp đến trước cửa phòng trái tim tôi 1501. Hai người lại thấy tôi có rất nhiều đồ dùng nhà bếp. Chàng trai hỏi, bạn là hàng xóm mới đến phải không? Hai người bây giờ không có gì mâu thuẫn với tôi. Tôi cũng không thể không trả lời. Tôi gật đầu. Nghe câu trả lời của tôi, hai người nhìn những thứ chất đống ở cửa. Sau khi nhìn nhau, cô gái nói bạn nhiều đồ dùng nhà bếp như vậy, chắc nấu ăn giỏi lắm. Nói rồi thì chuẩn bị đến đây kéo tay tôi. Tôi ghét sự đụng chạm của người lạ, chọn làm blogger ở nhà, cho nên nhanh chóng rút tay đi. Âm thanh cũng tốt, không biết. Tôi chỉ thấy đẹp thôi. Tay cô gái dừng lại giữa không trung. Nhìn thấy sắc mặt tôi không tốt, trên mặt cô ấy cũng hiện lên sự thiếu kiên nhẫn. Hai người lập tức xoay người. Tôi sẽ không mua nhiều đồ dùng nhà bếp như vậy. Giả vờ cái gì thế? Bây giờ giới trẻ có phổ biến không? Con trai đồng ý có thể là thật phải không? Em xem cách ăn mặc của cô ta cũng không đơn giản. Chắc chắn là nhiều tiền. Ai biết nó làm gì? Giọng hai người rất lớn. Rõ ràng là cố ý nói cho tôi nghe. Tôi tức giận quay đầu nhìn hai người. Họ lập tức đóng cửa thang máy. Cô gái còn làm mặt xấu. Trong một lúc, tôi cảm thấy như huyết của tôi đang chảy lên. Tôi không ngừng an ủi bản thân, đừng tranh cãi với thằng ngốc. Nhưng hóa ra đôi khi nếu bạn không quan tâm, trong mắt người khác sẽ bị coi là không dám. Nhút nhát, tôi đã mất 2 ngày. Cuối cùng cũng dọn dẹp nhà cửa xong. Bây giờ, cuối cùng tôi cũng có nhà riêng ở thành phố này. Giải thích với người hâm mộ, 2 ngày nay sao không cập nhật sau. Bắt đầu chụp tài liệu mới. Là một blogger ẩm thực, các món ăn không chỉ ngon mà còn đẹp mắt. May mắn thay, tôi nên có một số hiểu biết thực phẩm. Món ăn tôi muốn tái tạo về cơ bản là một lần là qua. Ngoài ra, một lý do khác khiến món ăn có linh hồn là tất cả những gì tôi làm là bữa ăn một người, thích hợp cho những người không có thời gian nhưng muốn tự nấu ăn. Lần này tôi muốn khác lại là cơm của Đài Loan. Tôi đặt máy ảnh lên, đặt thịt 5 hoa béo và gầy và nấm ngâm. Cắt hành tây thành từng miếng nhỏ để sử dụng sau này. Đổ dầu vào nồi, cho mấy viên đường vào. Sau khi xào màu đường, thêm thịt 5 hoa đã cắt nhỏ. Sau khi thịt ngũ hoa được nhuộm màu bằng sàng đường, sau khi nhiệt độ cao xào mỡ lợn ra, lúc này hương vị đã rất thơm rồi. Sau đó cho nấm và hành tây đã cắt vào. Tiếp tục xào. Sau khi thêm nước nóng, thêm các loại gia vị và nước sốt, để nó đun nhỏ lửa trong 1 giờ. Thế thôi, một phần cơm thịt ướp đầy đủ màu sắc, hương thơm và hương vị là xong rồi. Tôi vừa tắt máy ảnh.
đang chuẩn bị ngồi xuống ăn cơm. Có tiếng đập cửa ở cửa. Tôi bỏ thìa xuống và đi ra cửa. Cặp đôi nhỏ. Vì những lời nói trước đây của họ, tôi chỉ mở một khe nhỏ. Có chuyện gì vậy? Hai người muốn đẩy cửa, nhưng bị tôi chặn lại. Tôi cau mày hỏi thêm một câu nữa. Có gì nói ở đây nói luôn. Nữ sinh không vui ôm tay nhìn tôi. Người đàn ông khó chịu nói, bạn không thấy đơn xin ăn trong thang máy sao? Tôi gật đầu và nhìn thấy nó. Vậy thì sao? Cô gái lớn tiếng đến mức nhìn thấy rồi còn không cho chúng tôi vào. Chúng tôi ngửi thấy mùi thức ăn trong nhà anh. Trước đây anh nói anh không biết nấu ăn. Nhưng bây giờ nếu bạn chỉ cần ngoan ngoãn làm cho chúng tôi ăn, tôi sẽ tha thứ cho anh. Tôi nhìn hai người từ trên xuống dưới. Tôi không phải bố mẹ cậu. Người ăn cơm có liên quan gì đến ta? Muốn ăn sang chỗ khác, đừng ảnh hưởng đến tâm trạng của tôi. Nói xong tôi trực tiếp bảo cửa đóng lại. Mặc kệ tiếng gọi của hai người ở cửa, tôi ngồi xuống bàn ăn. Nghe thấy giọng nói của con trai cảnh báo tôi. Nếu lời tốt không nghe, vậy thì đừng trách tôi. Nghe lời đe dọa của họ, nội tâm tôi không nghĩ gì. Tôi mở ra bộ phim truyền hình về bữa ăn, vui vẻ bắt đầu ăn cơm thịt ướp của tôi. Con đầu tiên vừa cho vào miệng, ui chất nhảy ra khỏi ứng dụng kết bạn. Người thêm tôi tổng cộng có 2 người, tất cả đều được thêm vào từ nhóm chủ sở hữu. Một là 1502 cư dân vừa hét bên ngoài cửa. Người còn lại là cư dân cùng tầng 1503 của chúng tôi. Tin nhắn của 2 người khác nhau, người mới đến. Tôi cho bạn một cơ hội thừa nhận sai lầm. Tôi khuyên bạn đừng không biết điều. Những người từ chối chúng tôi đều không có kết thúc tốt đẹp. 1503 em gái. Tôi là chủ sở hữu 1503 vừa đứng ngoài cửa. Nghe thấy 2 người cãi nhau. Em là người mới, có thể không biết nhiều về 2 người họ. Là tòa nhà của chúng tôi nổi tiếng khó đụng. Cẩn thận họ gây khó dễ cho em. Tôi trực tiếp từ chối và chặn 1502. Đã đồng ý với yêu cầu 1503. Cảm ơn chị, họ đã như vậy lâu chưa? 1503 phải, họ chuyển đến đây vào năm ngoái. Khó lắm. Nếu ai đó không đồng ý với yêu cầu ăn cơm của họ, vậy thì họ sẽ tìm mọi cách để làm người ta ghê tởm. Cảnh sát thì họ cũng không có cách nào. Bạn có thể cho tôi biết cụ thể họ đã làm gì không? 1503 họ sẽ gõ cửa vào giữa đêm, đặt đủ loại rác trước cửa nhà người khác, nhổ nước miếng khi gặp người. Mỗi lần báo động, thái độ nhận sai của họ đều rất tốt. Cảnh sát cũng không có cách nào. Bây giờ chúng tôi nấu ăn ở nhà, tất cả đều phải xem họ có ở nhà không. Nói xong trực tiếp kéo tôi vào một nhóm. Tên nhóm là 1502. Hôm nay bạn đã đi chưa? Tôi đã kiểm tra những người trong nhóm, hầu hết là những người ở độ tuổi 50 và 60. Trẻ rất ít. Thêm vào đó, họ không biết xấu hổ, hầu như không ai có thể chống lại họ. Gắp tôi vào nhóm, những người lớn tuổi trong nhóm đều khuyên tôi 1202. Đừng chống lại họ. Phương pháp của họ thật kinh tởm, 07011501 cẩn thận với họ. Tiếp theo là lời phàn nàn của mọi người về 1502. Có vẻ như mọi người đều bị họ tra tấn. Tôi cảm ơn mọi người trong nhóm đã nhắc nhở tôi, đồng thời cũng tính toán trong lòng, khi nào họ sẽ bắt đầu trả thù tôi. Tôi gần như không có bạn bè, bởi vì tôi mới ra tù 2 năm. 7 năm trước, tôi đã bị kết án tù vì tội buôn bán. Bởi vì vẫn thành niên, cho nên mỗi ngày đều có giáo viên tâm lý đến lên cho chúng tôi. Lớp học đều là hướng dẫn sức khỏe tinh thần của chúng ta. 2 năm trước, tôi đã vượt qua bài kiểm tra sức khỏe tâm thần. Bản án cũng đã kết, ra tù rồi. Nhưng bố mẹ tôi không đến đón tôi. Họ cho tôi 10 vạn và một lá thư bảo tôi đừng đi tìm họ. Năm 25 tuổi, tôi không có nhà. Chỉ mình tôi, không có bằng cấp, đã từng ngồi tù, không thể tìm được việc làm. Đôi khi thuê nhà sẽ bị chỉ điểm. Một hôm tôi ở trên xe buýt, nhìn thấy cô gái phía trước đang xem video đồ ăn. Tôi cũng bị mê hoặc. Bạn còn like và bình luận rồi. Không biết tại sao. Tôi vỗ vai cô gái, hỏi đây là video gì vậy? Cô gái không ghét tôi, mà là kiên nhẫn giải thích cho tôi. Tôi biết rồi, hóa ra làm đồ ăn quay video cũng có thể kiếm tiền, không cần ở bên ngoài tiếp nhận ánh mắt trắng của người và khác. Đôi mắt kỳ lạ. Tôi đến quán net rồi, bắt đầu tìm kiếm làm thế nào để trở thành một food blogger. Tôi đã bỏ ra mấy vạn để mua thiết bị trong tầng hầm thuê. Bắt đầu sự nghiệp của tôi như một blogger thực phẩm. Có lẽ ông trời thương hại tôi. Clip đầu tiên của tôi chưa thuần thục, âm thanh không hay, video bữa ăn không ngon miệng lại hát rồi. Tôi có rất nhiều người hâm mộ, trở thành một food blogger. Tôi cũng dần có rất nhiều tiền quảng cáo. Với sự tiến bộ của tôi trong những năm qua, mọi người gọi tôi là blogger ẩm thực. Là một blogger ẩm thực và một người, tôi hầu như không ra ngoài. Ngày vừa chuyển đến, tôi cũng mua rất nhiều đồ ăn để ở nhà. Tôi 2 ngày 1 ca, nhưng ngay cả khi không cập nhật video, tôi vẫn sẽ tự làm thức ăn cho mình. 2 ngày nay cặp đôi 1502, luôn luôn khi tôi nấu xong, gõ cửa nhà tôi mang theo tai nghe để trực tiếp cách ly âm thanh của họ. Một mình thưởng thức đồ ăn ngon. Cho đến ngày thứ 5, trong nhà xuất hiện mùi lạ. Khi ở trong tù, tôi phải dọn dẹp mỗi ngày. Tôi ra ngoài cũng không thay đổi thói quen này. Tôi dọn dẹp nhà cửa mỗi ngày.
cho nên trong nhà tuyệt đối không thể xuất hiện mùi hôi. Nhớ đến lời nói ác ý của 1502 đối diện, tôi đi đến cửa. Càng đến gần cửa, mùi hôi càng nồng. Khi tôi mở cửa, một mùi hôi thối trực tiếp lật đổ tôi. Trước cửa có rác lớn nhỏ, có hộp mang đi còn sót lại, khăn giấy dùng trong nhà vệ sinh, ngoài ra còn có rau và trứng thối. Tất cả đều để ở cửa nhà tôi, không cần nghĩ cũng biết là bên kia làm. Chị gái 1503 lúc này vừa vặn từ trong thang máy đi ra, nhìn thấy tôi đứng trong một đống rác cũng hiểu. Cô ấy nhìn tôi và thở dài, em ơi, chị giúp em dọn. Tôi vội ngăn chị lại, chị ơi, không sao đâu, chị về trước đi, em sẽ xử lý. Cửa phòng đối diện cũng mở. Hai người mặc đồ ngủ dựa vào cửa ăn hạt dưa. Một bộ xem kịch hay. Nhiều ngày không ra ngoài, tôi tưởng cậu không có nhà. Nhìn đống rác này trước cửa nhà cậu xem, còn chưa nhanh dọn dẹp đi, nó ảnh hưởng đến cuộc sống của mọi người. Tôi lạnh lùng nhìn hai người, vô tình nhắc đến rác rưởi trước mặt, trực tiếp ném lên người hai người. Hai người bị sốc còn chưa kịp phản ứng, tôi liên tiếp ném tất cả rác vào nhà anh ta. Ngay cả khi hai người phản ứng và hét lên, tiến lên và nhét trứng thối vào miệng hai người. Một ngày liền muốn ăn cơm của nhà người khác. Nào, ăn đi, ta để người ăn. Tôi ném quả trứng còn lại vào người họ. Cả hành lang hôi thối. Tiếng hét của hai người vang vọng khắp sàn nhà. Đèn điều khiển bằng giọng nói trong hành lang sáng lên. Cậu bị bệnh à? Ôi, cô gái vừa hét lên, trong khi liên tục nhổ trứng thối trong miệng ra. Người con trai bị hun khói hoàn toàn không nói nên lời. Cả người đều quỳ trên mặt đất, giữ tay lên cổ họng. Chị gái 1503 nhìn thấy điều này và đứng yên tại chỗ. Tôi sợ làm tổn thương người vô tội, nháy mắt với chị ấy. Sau khi nhận được, vội vã về nhà và đóng cửa lại. Hai người ở 1502 bị mùi hôi thối bốc lên. Con gái phản ứng trước, chạy về nhà vệ sinh để rửa. Thực ra tôi cũng rất muốn nôn, nhưng tôi vẫn kiềm chế. Dù sao phong thái phải có. Con trai vừa nôn vừa nói xấu tôi. Ồ, tôi chắc chắn rồi. Tuyệt đối sẽ không bỏ qua cho bạn đi. Bạn đợi tôi nhé. Hai người đóng cửa lại. Tôi ném tất cả rác ở cửa ra trước cửa nhà họ. Về nhà nếu muốn ghê tởm người khác, trước hết, bạn phải chịu đựng không sợ buồn nôn. Rõ ràng là hai người họ không thể chịu đựng được như tôi. Cửa vừa đóng, tôi cũng vừa nôn lên. Trên tay toàn là mùi trứng thối. Mau vào nhà vệ sinh tắm. Sau 2 tiếng rửa, cuối cùng tôi không còn mùi trứng hôi nữa. Tôi lau tóc và đi vào phòng khách. Trong điện thoại đã nhận được rất nhiều tin nhắn. Tất cả đều đến từ 1502. Hôm nay đi chơi, nhóm 0801. Tôi nghe thấy tiếng hét. Có phải là âm thanh của 1502 không? Tôi sẽ nhớ giọng nói của bạn cả đời. 1503 vâng, là 1502. Vừa 1501 cho họ một bài học. Chỉ là có thể gần đây trong hành lang sẽ có chút mùi hôi. Mọi người hiểu cho. 0801 cái gì 1501 mạnh như vậy? 0801 mùi hôi chút không sao đâu. Chỉ cần có thể xử lý hai vợ Chauffeur kia chúng ta đều có thể chịu đựng. 1501 iPhone 5 11402 mùi hôi không sao đâu. Chỉ cần có thể dọn dẹp hai người kia. 1601 tôi vừa nghe thấy nó trên lầu. 150 iPhone. Bạn chỉ cần dọn dẹp chúng vào lúc cần gọi cho chúng tôi. 0201 của Nhiên còn phải tàn nhẫn đến xử lý bọn họ. Bên dưới đều là cộng 1. Đây là điều tôi không ngờ tới. Không ngờ hai vợ chồng đối diện lại phiền phức như vậy. Nghĩ đến khuôn mặt của hai người, tôi biết họ sẽ không bỏ cuộc. Hiện tại từ miệng mọi người biết, cả tòa nhà dường như không ai có thể trị được chúng. Mọi người chỉ có thể yên lặng chịu đựng. Có thể thấy phương pháp của họ chắc chắn rất bẩn. Bây giờ đã mất mặt rồi, chỉ có thể ngăn chặn. Ngày hôm sau, tôi đã nghĩ rằng họ sẽ sử dụng các phương pháp bẩn thỉu hơn. Lúc lại phát hiện đối diện yên tĩnh lạ thường. Khi ra ngoài, rác ở cửa đã được dọn sạch rồi. Ngay cả sàn nhà cũng lau sạch sẽ. Tôi tình cờ đối mặt với 1503 đối diện, cũng có chút không thể tin được. Nhìn mặt đất đã được quét sạch. Cô ấy hỏi tôi có phải em dọn dẹp không? Tôi lắc đầu. Chắc là họ có thể dọn dẹp. Đây có thể là họ đang kìm hãm một động thái lớn nào đó không? Cô ấy còn muốn nói gì nữa, nhưng lại thấy giờ làm việc của mình không kịp rồi. Sau khi nói lời tạm biệt với tôi rồi thấy đối diện không có phản ứng gì, tôi đi xuống siêu thị mua thức ăn. Không ngờ trên đường đi có rất nhiều người nhìn tôi không đúng. Tôi luôn cảm thấy như họ đang nói về tôi. Cảm giác khó chịu mạnh mẽ khiến tôi nhanh chóng mua xong món ăn. Trở lại khu phố, vừa đến phòng an ninh, tôi thấy cặp đôi 1502 đang nói chuyện với nhân viên bảo vệ. Cô gái chỉ vào tôi và hét lên đúng. Đó là cô ta, một người từng ngồi tù, vẫn là thương nhân. Những người như vậy trong khu phố của chúng tôi là có hại. Chàng trai đối mặt với người nguy hiểm như vậy, sao anh dám cho cô ta vào khu phố của chúng tôi? Bạn không kiểm tra khi bán nhà sao?
Hai người nói chuyện rất lớn tiếng. Bây giờ lại là giờ làm việc. Nhiều người đã đến xem rồi. Đây là sau khi tôi ra tù, lần đầu tiên bị nhiều người như vậy vây xem. Bảo vệ bị hai người làm cho có chút bất đắc dĩ. Người ta là dùng tiền bản thân mua nhà. Tôi có quyền gì để người ta ra ngoài? Lời này ra, hai người lập tức làm nổ tung. Các bạn làm thuê, chẳng phải là bảo vệ chúng ta sao? Bây giờ khu phố xuất hiện tội phạm, bạn không quan tâm tôi đã trả phí. Tôi là người trả lương cho các bạn. Ngay bây giờ, đưa người phụ nữ này ra khỏi đây ngay. Trong lòng tôi rất hoảng sợ, sợ bảo vệ sẽ đuổi tôi ra ngoài. Tay tôi nắm chặt túi mua sắm, bởi vì tôi biết nếu nó tiếp tục như thế này, tôi thực sự có thể đánh họ ngay trước mặt mọi người. Ai không biết tòa nhà của bạn, các cậu mới là người khó nhất. Một bác ông trò nheo mắt. Tâm trạng căng thẳng của tôi vừa rồi gần như ngay lập tức thư giãn. Hai người đang muốn bác. Một cậu bé khác bước ra. Các người chính là hôm qua cãi nhau không thắng người ta, bây giờ tìm lỗi ở đây. Nữ sinh tức giận. Cô ta là một tên tội phạm. Các ngươi không sợ sao? Người đàn ông gửi tài liệu trong tay cho mọi người xem. Tôi giống như bị người ta lột sạch quần áo chỉ trỏ. Không ngờ người bác đầu tiên nhận được thông tin, lấy đi những tài liệu còn lại trong tay hắn, xé nát tất cả thông tin. Bà đứng trước mặt tôi, đối mặt với hai người của 1502. Có mẹ đẻ không có mẹ dạy, cái gì cũng làm được, cũng không sợ thua lỗ. Hôm nay lão nương đứng ở đây, xem ai dám đuổi cô gái này bỏ đi. Những người khác cũng có rất nhiều người. Thế lý do tôi vào tù, không ai chỉ tay vào tôi. Mọi người đều xé nát thông tin, cùng nhau mắng hai người ở 1502. Hai cái miệng thật sự mắng không được nhiều người như vậy. Hai người làm tức giận. Tất cả các bạn đều là những kẻ tâm thần. Giúp một người đi tù. Người đàn ông nói chuyện giúp tôi đảo mắt. Bây giờ là xã hội gì vậy? Chúng tôi không ngốc, chúng tôi chỉ phân biệt đối xử với người bệnh. Cuối cùng hai người không chịu nổi bị mọi người mắng chửi, rời đi một cách chán nản. Trước khi rời đi, nhìn tôi một cái. Mọi người thấy họ bỏ đi cũng tự động rời đi. Bác đặt con chó con xuống. Con chó con vẫy đuôi quanh tôi. Bác dắt dây chó. Nhìn con chó. Nhưng những lời nói với tôi đã qua rồi. Sau này phải nhìn về phía trước. Nói xong kéo dây chó. Đậu đã về nhà. Nhìn bóng lưng một người một chó rời đi, trái tim khép kín của tôi bị một tia sáng chiếu vào. Về đến nhà vừa đóng cửa lại, tôi liền lấy điện thoại di động ra gọi cho. Số duy nhất trong điện thoại tôi là người bạn tốt của tôi trong tù. Sau khi giải thích ngắn gọn yêu cầu của tôi với cậu ấy, cô ấy bảo tôi cho cô ấy một ngày sẽ tìm ra thông tin tôi muốn. Treo điện thoại lên, tôi đã quay video cho người hâm mộ. Có lẽ có nghĩa là gần đây tôi có việc, có thể không cập nhật được nữa. Hy vọng mọi người có thể hiểu. Video vừa được chỉnh sửa và gửi đi. Tôi nhận được thông tin của Hướng Mây. Xem thông tin của hai người, tôi có lẽ biết tại sao họ có thể dễ dàng lấy được thông tin của tôi. Hơn nữa còn có thể như vậy trong khu phố. Cha mẹ của họ không phải là người tốt. Giờ tôi yên tâm rồi. Nếu đều là người xấu thì cùng nhau dọn dẹp đi. Tối hôm đó, cửa nhà tôi lại bị người ta đập vỡ. Nhìn từ mắt mèo, một người đàn ông trung niên với hình xăm khắp người, đầu béo tay to, nhìn là biết xã hội đen. Tôi để những thứ tôi chuẩn bị sang một bên để giấu đi, nhưng nơi thuận tay có thể lấy được. Mở cửa ra thì thấy hai người 1502 đứng sau lưng người đàn ông. Người đàn ông giận dữ nhìn tôi. Chính anh đã bắt nạt em gái tôi và anh rể tôi. Tôi nắm tay dựa vào cửa. Có chuyện, cô có biết tôi là ai không? Ở đây ai dám trêu chọc tôi? Nhanh chóng xin lỗi họ. Mỗi ngày đều nấu cho hai người ăn. Nếu không tôi gặp bạn một lần đánh bạn một lần. Hai vợ chồng đứng sau lưng hắn. Nhìn tôi này. Tôi bình tĩnh. Nếu tôi không làm thì sao? Đồ khốn, tao thấy mày không muốn sống nữa. Nói xong hắn giơ tay liền chuẩn bị đánh về phía tôi. Tôi từ phía sau, trực tiếp lấy đồ dùng bò tôi chuẩn bị ra. Toàn bộ hành lang đều là tiếng xèo xèo. Tôi hét vào mặt anh ta. Đánh tôi đi, thằng béo sợ hãi. Ba người liên tục lùi lại. Tôi cười nhìn họ. Không phải các người đều biết ta là người phạm tội sao? Sao còn dám gây rối với tôi? Dù sao thì tôi cũng đã ở tù rồi. Tôi không phiền lại ngồi lần nữa. Đi lần nữa. Nào ai làm đi. Ta đánh ai? Người. Ngươi nghĩ chúng ta sẽ sợ ngươi sao? Các bạn trốn cái gì? Tôi cầm dụng cụ đi từng bước về phía họ. Ba người sợ hãi chạy về nhà đóng cửa lại. Từ ngày đó, họ không bao giờ dám làm phiền tôi nữa. Cho đến ngày thứ 10, ngoài cửa có tiếng sáo. Tôi mới biết hai vợ chồng đó đã chết trong nhà rồi. Tôi mở cửa, nhìn thấy chị gái cũng ở bên ngoài. Tôi hỏi anh ta 1502 chuyện gì đã xảy ra với họ. Họ chết rồi. Tôi trông ngu ngốc, chỉ liếc nhìn hai cái xác nằm bên trong. Tôi cảm thấy gầy hơn nhiều so với những gì tôi từng thấy trước đây. Sắp trở thành người giấy rồi. Họ sẽ không chết đói chứ? Chị gái thở dài và nói có. Thật kỳ lạ. Hai người này đi đâu cũng không được sau bữa ăn. Thậm chí không gọi đồ ăn mang đi nữa. Cứ như vậy sống chết đói.
Có lẽ đây là ác nhân có ác nhân báo. Tôi gật đầu. Chị gái tiếp tục nói. Và cũng nghe nói, mới bắt đầu, anh trai của người phụ nữ đã mang thức ăn cho họ. Nhưng đến ngày thứ 3, anh trai anh ấy cũng chán. Tôi đã không quay lại sau khi cãi nhau với họ. Cho đến ngày hôm qua có thể đã hết tức giận, hắn lại mang cơm tới. Chỉ là trên đường xảy ra tai nạn. Bây giờ vẫn còn trong phòng ICU. Tôi lập tức sững sờ. Cả ba đều xảy ra chuyện như vậy thật không thường thấy. Trừ khi cuộc sống thật sự làm quá nhiều chuyện vui vẻ.